Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tang Thư Sinh, tử tập 10 bản chất của thiên đàng, địa ngục và sự đau khổ. Có lẽ không có chủ đề nào khiến con người vừa tò mò vừa sợ hãi như thiên đàng và địa ngục. Từ hàng ngàn năm nay, biết bao câu chuyện đã được kể, biết bao hình ảnh đã được vẽ ra. Thiên đàng hay cõi trời là nơi hạnh phúc vĩnh cửu. Địa ngục là nơi trừng phạt đời đời. Rất nhiều người lớn lên cùng những hình ảnh đó, và cũng rất nhiều người mang theo chúng suốt cả cuộc đời. Nhưng Ngài lại đặt ra một câu hỏi rất khác. Liệu thiên đàng và địa ngục có thực sự giống như những gì con người vẫn tưởng tượng hay không? Hay chúng ta đã hiểu sai ngay từ đầu? Như trong Thánh Kinh phương Tây, linh hồn con người nằm trong tay Thượng Đế, và nơi đây không có sự đau khổ nào có thể chạm đến họ được. Sau đó Ngài đặt ra một câu hỏi rất đáng suy ngẫm. Nếu đã tin rằng nguồn gốc của sự sống là tình thương, nếu đã tin rằng bản chất tối hậu của vũ trụ là lòng từ ái, vậy tại sao con người vẫn luôn sống trong nỗi sợ hãi về một sự trừng phạt vĩnh viễn? Tại sao hình ảnh địa ngục lại thường gắn liền với cực hình, tra tấn và báo thù? Ngài không phủ nhận đau khổ, nhưng Ngài đặt lại vấn đề về nguồn gốc của đau khổ. Đau khổ đến từ đâu? Ai tạo ra nó? Và liệu có một đấng nào đó đang ngồi phán xét rồi quyết định ai sẽ được thưởng, ai sẽ bị phạt hay không? Địa ngục không phải là một nơi chôn. Đây có lẽ là luận điểm quan trọng nhất của toàn bộ phần này. Ngài viết, không hề có một địa ngục khách quan nào cả, trừ ra chính cái địa ngục tâm trí mà con người tự tạo ra cho mình. Câu nói này thoạt nghe có thể khiến nhiều người ngạc nhiên. Bởi từ nhỏ chúng ta thường được dạy rằng địa ngục là một nơi nào đó, một vùng không gian riêng biệt, một chốn tối tăm đầy cực hình. Nhưng Ngài lại cho rằng địa ngục trước hết là một trạng thái tâm thức. Một trạng thái được tạo ra từ chính những gì con người đã nuôi dưỡng trong đời sống của mình. Nếu quan sát kỹ, chúng ta sẽ thấy điều này không hề xa lạ. Ngay khi còn sống, đã có những người đang ở trong địa ngục, không phải sau khi chết, mà ngay lúc này. Một người bị cơn ghen thiêu đốt ngày đêm, một người bị lòng thù hận dày vò suốt nhiều năm, một người bị tham vọng và lo âu bủa vây không lúc nào yên, một người nghiện ngập nhưng không thể dừng lại, một người luôn sống trong mặc cảm và tự trách. Họ có thật sự đang sống trong bình an hay không? Hay họ đang sống trong một dạng địa ngục do chính tâm mình tạo ra? Đây cũng là điều Đức Phật đã chỉ ra từ rất sớm. Phật Pháp không xem địa ngục đơn thuần là một vị trí địa lý, mà trước hết là một trạng thái khổ đau của tâm thức. Khi tham quá mạnh, khi sân quá mạnh, khi si mê quá mạnh, tâm sẽ tự tạo ra thế giới tương ứng với nó. Cho nên địa ngục không bắt đầu sau khi chết. Nó bắt đầu ngay từ khi tâm bị thiêu đốt bởi tham sân si. Cái chết không biến con người thành một ai khác. Ngài viết, người chết cũng chỉ là một con người giống hệt như trước khi chết một ngày hay một vài giờ mà thôi. Đây là một nhận định cực kỳ quan trọng, bởi rất nhiều người vô thức nghĩ rằng cái chết sẽ tạo ra một sự thay đổi thần kỳ. Một người đầy tham lam sẽ lập tức trở thành thánh nhân. Một người đầy sân hận sẽ lập tức trở nên hiền hòa. Một người đầy chấp thủ sẽ lập tức giác ngộ. Theo Ngài, điều đó không xảy ra. Cái chết chỉ làm thay đổi hoàn cảnh tồn tại, chứ không lập tức thay đổi nội tâm. Người mang theo điều gì lúc sống sẽ tiếp tục mang theo điều đó sau khi chết. Họ vẫn là họ, vẫn mang theo những khuynh hướng, những thói quen, những chấp trước, những tình cảm, những nhận thức đã được tích lũy trong suốt cuộc đời. Điều thay đổi chỉ là chiếc áo thể xác đã được bỏ lại. Đây là điểm rất gần với Phật Pháp. Trong giáo lý nghiệp, không ai chết đi rồi trở thành một con người hoàn toàn khác. Dòng tâm thức vẫn tiếp tục vận hành. Những chứng tư được gieo trồng từ trước vẫn tiếp tục trợ quả. Vì vậy điều quan trọng không phải là chết như thế nào, mà là sống như thế nào. Bởi cái chết chỉ mang đi thân xác, nhưng không mang đi những gì đã được đeo bám trong tâm. Vậy thì, tại sao có người an lạc sau khi chết, có người lại khổ đau?
Ngài đưa ra một cách giải thích rất thú vị. Khi còn sống, con người phải dành phần lớn thời gian để phục vụ thân xác, ăn uống, ngủ nghỉ, kiếm sống, lo lắng cho vật chất, lo lắng cho sức khỏe, lo lắng cho tuổi tác, lo lắng cho bệnh tật. Nhưng khi thân xác không còn, rất nhiều gánh nặng cũng không còn. Ngài viết, họ đã cởi bỏ được gánh nặng bệnh tật, mệt nhọc và có cảm giác thảnh thơi tự tại. Đối với những người có đời sống nội tâm phong phú, đây có thể là một sự giải thoát lớn. Họ không còn bị giới hạn bởi những nhu cầu vật chất, không còn bị áp lực sinh tồn đè nặng, không còn bị thân xác cản trở, cho nên họ cảm thấy nhẹ nhàng, thanh thản và tự do. Nhưng vấn đề lại xuất hiện ở một nhóm người khác, những người sống hoàn toàn bằng các ham muốn của thân xác. Ngài đưa ra hàng loạt ví dụ: một người nghiện rượu, một người nghiện ăn uống, một người tham tiền, một người đắm chìm trong nhục dục, một người sống bằng ghen tuông và chiếm hữu. Điểm chung của họ là gì? Toàn bộ hạnh phúc của họ phụ thuộc vào thân xác, phụ thuộc vào cảm giác, phụ thuộc vào đối tượng bên ngoài. Và khi thân xác không còn, những ham muốn ấy vẫn còn, nhưng phương tiện để thỏa mãn chúng lại biến mất. Đó mới là nguồn gốc của đau khổ. Hãy hình dung một người nghiện thuốc lá nặng. Nếu đột nhiên bị nhốt vào một nơi không có thuốc, cơn nghiện sẽ hành hạ họ, không phải vì ai trừng phạt, mà vì chính sự lệ thuộc của họ. Ngài cho rằng đau khổ sau khi chết cũng vận hành theo nguyên lý tương tự. Không có ai ngồi phán xét, không có ai cố ý tra tấn. Con người đơn giản chỉ đang đối diện với những gì mình đã tạo ra. Khổ đau không phải hình phạt, mà là hệ quả. Đây là phần sâu sắc nhất của chương. Ngài viết, đây hoàn toàn không phải là một sự trừng phạt của thần linh. Chỉ riêng câu này thôi đã đủ thay đổi toàn bộ cách nhìn về thiên đàng và địa ngục. Bởi từ đây, đau khổ không còn được hiểu như một bản án, mà được hiểu như một hệ quả, một kết quả tự nhiên, một phản ứng tất yếu, giống như đưa tay vào lửa thì bị bỏng. Không phải vì lửa tức giận, mà vì đó là tính chất của lửa. Tương tự như vậy, nếu một người sống cả đời trong tham ái, họ sẽ nhận lấy hệ quả của tham ái. Nếu sống trong sân hận, họ sẽ nhận lấy hệ quả của sân hận. Không phải ai trừng phạt họ. Chính trạng thái tâm thức đó tạo nên kinh nghiệm tương ứng. Đây chính là nơi Ngài gặp Phật Pháp gần như hoàn toàn. Bởi Đức Phật cũng chỉ ra rằng, khổ đau không sinh ra từ sự trừng phạt. Khổ đau sinh ra từ nguyên nhân. Và nguyên nhân sâu xa nhất chính là ái dục và chấp thủ. Con người đau khổ không phải vì họ muốn hạnh phúc, mà vì họ bám víu vào những điều vô thường như thế, chúng sẽ tồn tại mãi mãi. Khi mất đi, khổ đau xuất hiện. Khi đọc đến đây, có thể thấy Ngài đang dần người, đọc tới một kết luận rất rõ ràng. Thiên đàng không phải phần thưởng, địa ngục không phải hình phạt. Cả hai đều là kết quả của trạng thái tâm thức. Một người sống bằng lòng biết ơn, tình thương, sự rộng lượng, sự tỉnh thức, thì ngay khi còn sống, họ đã nếm được hương vị của thiên đàng. Ngược lại, một người sống bằng tham lam, đố kỵ, thù hận, chấp thủ, thì ngay khi còn sống, họ đã bắt đầu xây dựng địa ngục cho chính mình. Và cái chết không làm thay đổi điều đó. Nó chỉ làm lộ rõ hơn những gì vốn đã tồn tại trong tâm từ rất lâu. Có lẽ đó chính là thông điệp lớn nhất mà Ngài muốn gửi gắm, rằng điều quyết định số phận của một con người không nằm ở khoảnh khắc họ chết, mà nằm ở cách họ sống từng ngày trước khi chết. Bởi thiên đàng và địa ngục không bắt đầu sau cửa tự. Chúng bắt đầu từ chính tâm thức của mọi người ngay trong hiện tại. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.